It's gonna be a good year. I feel it. Có khi nào mà quý vị thấy là tự nhiên mình feel sao? Mình feel là this is the year. I feel that about this year. You know, sometimes nhớ như là năm 20 đó, 2020, 2020, bad year. Bad year for a lot of people. And then sometimes you go over to 2021, mình cũng chưa là quá excited. Cái đó hơi mệt đó ha. Nhưng mà something about this year, tự nhiên Lina cảm thấy rất là I have a lot of hope. A lot of hope, tiếng Việt nói sao? I just have a lot of hope. Can someone please tell me what hope means? Hope là cái gì? Tiếng Việt hope là gì? And hope is very important. Có nhiều hy vọng hả? Hy vọng là hope hả? Hy vọng. I hope. Oh, of course. Cô giáo hôm nay hơi dở đó. Dĩ nhiên hope là hy vọng rồi. Oh, sometimes I'm so busy, mình không có nhớ luôn. Đó, hy vọng. Mà cái mà hy vọng rất là quan trọng. Very, very important. Yeah. Tại vì nếu mà mình không có còn mình không có còn hy vọng được đó là thất bại rồi. Sometimes mình hy vọng cũng là thất bại. Nhưng nếu mà you start with no hope, then chắc chắn là sẽ thất bại, phải không? So I have a lot of hope. Nhưng mà I'm also so excited. I don't know why. I'm so excited. Tự nhiên mình cảm thấy là more energy, làm việc rất là nhiều nha quý vị. Nhưng mà I feel good, I'm happy, I'm excited. Và có thể là tại vì trong công việc đó, mình gặp được nhiều người. Okay, I learn more about them. Nhưng mà it's like when you help someone, even if it's a small thing you do, mình giúp được người khác rồi đó. Tự nhiên I just feel so fulfilled, like really like full. Thà mình không có ăn đi, mình nhịn đói, mình giúp được một người khác, tự nhiên mình thấy no. That's how I feel. So, it's gonna be a good year. Rồi. Nhưng Lina biết không có phải là ai cũng có cái niềm hy vọng thì that doesn't make sense. Right? Some people have a lot of bad things going on. Maybe they lost a loved one. Mất người thân là that's the hardest thing. Maybe they lost their job. Maybe they lost like their spouse. Lost không có phải là họ mất, nhưng mà có thể là ly dị hoặc là sao đó. Bởi vậy trong trong cuộc sống mà mình có thể là run into a lot of problems, right? So we have sự mong muốn. Oh, yeah, I like that. Niềm hy vọng, sự mong muốn. I love it. You need it. Mình phải có cái đó, right? Okay. Today's topic, because it's Money Mondays. Today's topic, if you've watched my other videos and if you read in the comments, yeah, several people have requested to learn more about life insurance. Now, ở nhà có quý vị nào nghe đến life insurance là muốn chạy đi chỗ khác không? Giơ tay lên. Who wants to run away when they hear about life insurance? Hey, no, come back. Hey, come back. I understand. You have good reason. Rất là nhiều người là đã bị gạt hay không thì Lina không có dám nói. Okay? Nhưng mà rất là nhiều người là bị mình đi sai đường. Mà không có phải là vì lỗi của quý vị. Có thể là người khác
Họ nói họ lo cho mình nhưng mà thực sự họ lo cho họ. I understand. Nhưng quý vị đừng có để một cái bad experience. Tiếng Việt mình có cái câu gì đó, đừng có để một con sâu làm hư gì? Một con sâu làm hư nồi canh hả? Dở quá. Hôm nay cô giáo rồi dở thiệt á. Tiếng Anh nói là don't let one bad apple, right? So bad apple. And I know there are a lot of bad apples out there. Don't let them ruin it for you. Quý vị phải nhớ, this is your life. It is your future. You can take control. Maybe you've had a bad experience. Okay? Nhưng mà let's look at other things that happen in life. You may run away for a little bit, but you always come back. Chẳng hạn như vậy đi. Mình yêu ai đó, rồi họ phụ lòng mình. Khi đó là buồn phải không? Khóc lóc lắm. Not me, but other people. And then you run away from it. Khi đó là mình có một con sâu làm rầu nồi canh. Đấy. So let's say you have like something bad happen in your love life. And then you just don't want to get into another relationship. You may avoid it for some time. Rồi từ từ you get back. Right? Right. So a lot of things in life can take a bad turn. Take a wrong turn. Nhưng mà khi mà wrong turn rồi đó quý vị đừng có tiếp tục down that road. We need to turn you back. U-turn. Mà cái này không phải là illegal U-turn nha. Cái này là U-turn đàng hoàng á. Let's U-turn. Get you back on track. Okay? Let's get you to your destination. Nhá. Em này là nói là hôm trước em comment nhờ chị nói về chủ đề life insurance. Đó. Thấy không? Em thấy không? Chị đọc comment mà. So today we're going to learn about life insurance. Lina biết rất là nhiều người. Và thêm nữa, sometimes đầu năm á, người mình tên dị đoan không có muốn nói về cái này cái kia. Quý vị ơi, this is your future. Nó rất là quan trọng. New Year is the best time to do it. This is the time to do it. It's like a new start. Đầu năm mình làm mình lo những cái việc mà quan trọng á. Take care of it for the rest of the year and the rest of your life. Okay? Okay, rồi. Nên quý vị phải nhớ là cái life insurance, the insurance companies and the insurance products, okay, the products, they're not bad. Nhưng mà nếu mà insurance products not bad thì tại sao so many people have had bad experiences? Do you know why? It's the person who put it together for them. Yeah? Cũng như bác sĩ, quý vị ơi. Đâu phải bác sĩ nào cũng giỏi. Đâu phải bác sĩ nào mình cũng thích họ đâu. No. Even bác sĩ, there are good ones and bad ones. Lawyers, good ones and bad ones. CPAs, teachers, everything. Singers, writers, okay? Editors, filmmakers, actors. There's good and bad everywhere. Nên khi mà mình đề cập đến life insurance, it's so important. It's very important that you find someone good because it affects your life, your children, maybe their children. Yeah. Okay. Very good question. If you're single, do you need life insurance? Especially if you're single, life insurance can be very good for you. Why? And let me just talk about like how Asian cultures work. Asian cultures, especially like in Vietnam, they say
I'm going to have a lot of kids, so when I get old, they're going to take care of me. And in Vietnam, that happens. Okay? The kids take care of the parents, take care of the grandparents. In Western life, it doesn't always work that way. It's not as easy because here we go to school, we go to work. It's not always easy to care for our parents. So what happens when they get old and they get sick and they need help? So if you're single, you don't even have the maybe. Like, who's going to take care of you? If you have a stroke, if you have a heart attack, okay? So many people are confused about life insurance and medical insurance and health insurance. Health insurance pays for your doctor's visits, may give you a break, you may have something for prescription medication. But the care that you will need at home is not covered by health insurance. I have so many friends who have learned that the hard way. Their mom and dad got sick. Guess what? Out-of-pocket money to pay for it. And so, yes, if you're single, are you going to die if you're single? Yes. Are you going to get old if you're single? Yes. Are you going to get sick if you're single? Probably. And so today's life insurance isn't just about death. To me, one of the most important aspects is living benefits. Nhá. Cái tiền tử là một cái rồi, nhưng mà cái living benefits, mình hưởng khi mà mình đang sống. Yes. So, Dennis, very good question. Thank you for that. That is an excellent question. And for people who, and recently, today included, I've talked to people who are single, no kids. So they don't really need to leave anything to family. So what do? We structure a life insurance policy that will not only protect them when they get sick and give them money, okay, to pay someone to take care of them, but we give them income. You draw tax-free income from that policy. It comes right out of the death benefit. Okay. You can be like your own bank, a big chunk of money inside your policy that you take out as a loan. Who are you borrowing from? Yourself. So what happens? Well, if you pay the money back, it continues to earn interest. And if you don't pay the money back, it comes out of your death benefit when you die. So you use it as a bank account where you earn interest but don't pay tax. Fabulous. Okay, rồi. Hello, everybody. Here we go. Okay, understanding life insurance. You need to get informed. So many people have bought life insurance, don't know where the policy is, what the benefit is, if they're covered, if they're sick. They don't know. Last time they talked to their agent was when they bought it. That's awful. You should be going through your policy 3 to 5 years. And if you have a big change in life, quý vị mà lập gia đình hoặc có con, if you get married, if you start having children, if your job, your income changes, you have to reevaluate your insurance. Okay. Disclaimer, not a CPA, not a lawyer. So this content is for educational purposes. However, I can help you. I can help you with your retirement, with your life insurance. As you know, my husband helps people manage their money. So if you're like in the stock market, we can help you with that. There's not anything out there that we can't help you with, which is why, by the way, very important. What was the saying we learned last week? If all you have is a hammer, everything looks like a nail.
Okay? If you only have one solution, that's the only solution you're going to give people. And guess what? That solution will not fit for everyone. It can't. Yeah? So we have a lot of tools. Hammer, screwdriver, drill, pliers, scissors, wire cutters, bolt, lots of tools. Yeah, rồi. In Vietnam, the insurance refuses. Well, things are done differently in Vietnam. Guess what? I have people contacting me from Canada and Vietnam, and we are working with an international carrier. The problem with, some of my clients have come from Vietnam with a policy in Vietnam, and it's now useless. They were told it would transfer. Wrong. So we are actually working on an international carrier so that we can help people who do not live in the United States. Nghe sướng không? Sướng chứ sao không? Rồi. Okay, back to the slides. Here we go. There are two types of insurance, ladies and gentlemen. There's temporary and permanent. So far, so good. That's easy. So temporary is term insurance. A lot of people have purchased term insurance. And then there's permanent, okay? Like whole life, universal, variable. You've probably heard that. So term insurance is only in effect for a predetermined amount of time, okay? That's why they call it term. And it's just insurance. It does not accumulate cash value. So that's temporary term insurance. Permanent insurance is in effect for the duration of your life if you pay the premiums correctly. That's a big if. A lot of people are in trouble because someone sold them a policy and did not structure it correctly for them. Permanent insurance also accumulates cash value. Okay? And it allows you to borrow from the policy. Mình lấy tiền ra, tiền của mình mà. Right? So I kind of think it like renting and owning. Term is like renting life insurance. If you live one day longer than the term of your insurance, you're not covered. When the term insurance ends, gone. No more coverage. And all the money that you've put into it is gone, like renting. Gone. Permanent insurance is different. You can build cash value. Okay? Structured correctly. Not only do you have life insurance, sickness protection, but also supplemental income that is tax-free. All right. So term insurance, 10, 20, 30 years. Those are the term lengths. Okay, the premium is locked in. Premium doesn't change. And it's cheaper. It's the cheapest insurance you can buy. That's why a lot of people buy it. It does not accumulate cash value. Did you know there's actually a 40-year term life insurance? Not a lot of people know about it. It's the longest available term. But it's not as common, so people don't know about it. And there are only 2 life insurance carriers who offer this. Just a little tip. Rồi, permanent life insurance. Whole life, chắc quý vị đã cũng nghe rồi. Universal life and variable life. Okay? Whole life offers entire life coverage as long as premium payments are made in a timely manner. The premium rates are higher
than term policies, especially in the beginning of coverage. And the cash value feature, which I love, offers potential for tax-deferred growth. But the rate of interest for whole life is lower than other investments. Universal life. Universal life is very similar to whole life, but it delivers the greatest flexibility for policyholders. So you can change the policy as your life changes. Okay, you can change the premium payments and then adjust the size of your death benefit or cash value. But of course, there are limitations. The insurance carrier will set aside part of the premiums that you pay for investment, and your returns will be tax deferred. Then there's variable life. This type of life insurance is a mix between life insurance and an investment account. Okay, so the cash value component of this type of life insurance is similar to a mutual fund, in that you can invest in stocks and bonds and a variety of options. Of course, that depends on the insurance company. Because of that, variable life policies present greater risk. Okay, performance can fluctuate depending on the markets, just like your 401k, just like your IRA, just like your Roth, up and down with the market. So if the market goes down, your cash value and your death benefit may also go down. But wait a second. What about this other thing I've heard called indexed universal life, also known as the IUL? Indexed universal life. This is a hybrid type of policy. It's usually not very expensive, and it's safer than an average variable universal life policy. Okay, typically, the principal amount in the index portion is guaranteed so that you don't lose your money. Okay, we've talked about the 0% floor. This is what I'm talking about. But there's a cap on the maximum return. Okay, most people are okay with that. Như vậy mình không có mất cái tiền mình được. Nhưng mà nếu mà thị trường mà lên mà cao thì quý vị có nó cap. Okay? I'm okay with that. A lot of people are okay with that. If structured properly, hold on a second. This is the important part. If structured properly, then it can generate tax-free income. Okay, tax-free income. So, which is the best type of life insurance? How many people are asking that right now? Huh? How many people? Giơ tay lên. Đâu thấy được đâu. Ai đang hỏi là loại nào là tốt nhất? What is the best? Well, that depends. Of course it depends. That depends. It depends on your age, depends on your health. It depends on where you are in life. It depends on what you want to do with the money, right? It depends on how many people do you have to take care of. So, first of all, mấy ngày này quá bận rộn. Đến Tết là quý vị biết rồi phải không? So I made those slides. It took me, I really actually couldn't finish everything I wanted to show you tonight. And I'm very happy to say this. Lina tưởng đâu là nhiều lúc đầu năm không có ai muốn nói về tiền tử này kia.
I am so impressed. I'm very surprised. Quý vị biết không, mấy hôm nay đó, sáng sớm ngủ dậy là Lina có meeting rồi. Và cả ngày này là meeting đến khi mà almost, bởi vậy cái announcement của cái livestream này nó trễ là vì vậy đó. All the way up to here. And tomorrow, same thing. The day after that, same thing. So it depends. Yeah, it depends. And I've said this before, and I want to make sure, nếu mà ai chưa nghe đó, your life insurance at work is normally only good if you're still working there. It only covers you while you're still working there. So if you stop working, you lose it. Not only do you lose the protection, you've lost all that time. Như vậy, quý vị đừng ngừng nghĩ là tại vì mình có life insurance sợ làm rồi, mình không có cần mua thêm. And here's the other thing, I don't know why. Khi mà quý vị nghĩ đến life insurance thì quý vị cứ nghĩ là mình mua life insurance, mình mua, right? Because you're paying a premium. Còn khi mà quý vị để tiền vào cái 401k đó, thì Lina có nghe người ta nói là trừ thuế, nhưng mà không phải trừ thuế đâu. Quý vị bỏ tiền vào 401k thì mình đang hoãn thuế nha, not trừ, hoãn thuế. Và người ta nghĩ là mình đang để dành, nó saving. But actually that doesn't really make a lot of sense. I will do a video to compare giữa 401 và IUL. And then I want you to decide. Okay? I'm just going to compare. Tại vì quý vị biết không, there are some people 401k is great for them. Nhưng mà for most people I've met, for most people I know, 401k is not the best thing for them. Hôm nay Lina có nói chuyện với một cô. Say she has some money in the 401k, which is great. Mình đi làm nhiều năm, mình để dành cái tiền trong đó. Và tại vì no one else told her anything else, she cứ là tống vào maximum. Thì bây giờ nó build up, rồi cái năm vừa rồi nó drop. Dĩ nhiên rồi, in the market, rất là nhiều người lost money last year, right? So she was asking me about the IUL. Khi mà cô thấy rồi đó, thích lắm. Thì cô nói là bây giờ mình lấy cái tiền từ 401k mình bỏ vào cái này được không? No. Tại sao? One, she's too young. Bây giờ mình nói sơ sơ thôi nha quý vị. 401k, bỏ vào đó, hoãn thuế. Nhiều người nghĩ là mai mốt tôi về hưu, cái thuế tôi sẽ thấp hơn. Are you sure? Tại vì mai mốt quý vị đâu có write-off nữa đâu. Tiền nhà, tiền thuế, mấy cái, you don't have any write-offs. No more dependents. Right? If you own a business, right now, you have business write-offs. Khi mà retire, mình đâu write-off gì đâu. And the income that you have, 401k income, IRA income, Roth nữa, vào đây luôn. You have a lot of income. Social Security income, that counts. You know what doesn't count? Income from life insurance does not count. Okay? But you have all of these different sources of income when you're retired and no more write-offs. Rồi mai mốt mình có chắc chắn là thuế nó càng ngày càng xuống không? Of course not. Thì bây giờ mình phải là coi lại, mình phải suy nghĩ lại. You got to change your mindset. Okay, we got to prepare for the future. We are talking about a big tax bill. Rồi nhiều người bây giờ họ nhìn lại, họ không có muốn lấy tiền ra, họ nói là không có muốn có trả tiền thuế đó. Nhưng mà you have to. So 401k, mình bỏ vào đó, mai mốt mình phải trả thuế. Okay. Nhưng mà nếu mà quý vị cần trước khi mà 59 tuổi, 59 and a half years old, you can't touch it.
And if you touch it, tax and penalty. IUL is different. There are no age requirements. You don't have to be 59 and a half, right? You take your money out, there's no penalty for that. And you take money out, there's no tax. So when people see what they can do, they want to pull their money and put it in here, which is great because that's smart. Have it structured correctly. Yeah. Okay. But you can't do it with 401k money. You can't do it with IRA money until you can take it out. Nếu mà quý vị cứ chừng 50 mấy tuổi, chưa có được 59 tuổi, nhưng mà hơi gần rồi đó, there's a way we can help you do that. There's a way. Nhưng mà for everyone else, okay, let's think about this. Are taxes going to go down in the future? Don't forget your deductions go away. Don't forget your income. Some people actually have more. So every family is different. Mọi người the situation khác. Right? So that's why I'm a nói, this is for everyone. Do not listen to them because it's not true. Also, you've heard that diversifying is the best way to invest. You can't just do one thing. And most people right now, the only thing they're doing is putting money in either an IRA or a 401k. It's not enough. Not enough, quý vị ơi. Nếu mà bây giờ mà quý vị đói bụng quá, nếu mà quý vị bây giờ mà mình save cho retirement được 1 triệu đồng. When you retire, cái giá trị của 1 triệu đồng đó nó thành cái chừng 40.000 đồng một năm. Income. 40.000 đồng một năm. Why? Inflation. So I've said it before, okay? Khi mà quý vị bệnh nặng đó nha, mình đi bác sĩ hay là mình tự trị ở nhà, quý vị cần cạo gió thì nào cạo gió cho. I love doing that. Nhưng mà guess what? Cạo gió doesn't solve everything. Mình có cái gì mà legal problem á, quý vị tự xử hay là quý vị đi luật sư. Quý vị, nhất là mình mà own business á, nhá. Khi mà mình làm thuế, mình tự làm hay là mình có người CPA, mình có người làm thuế cho mình. Xe quý vị bị hư, bây giờ quý vị tự sửa hay là you go to someone and have it fix it for you? So why, with retirement, you do it yourself? So let's really think about this. Do not wait until it's too late. Yeah. So I will do another video and compare, really like write it down and compare so that you see and you can compare for yourself. For the whole life insurance. Okay, so now we're going to get questions here. Would the cash benefits automatically cover the medical benefits in case of for the whole life insurance? No, that depends on your policy. Okay, it depends on your policy. There are some people who don't have enough money in it. Let me tell you what's really sad. There are people who now have been upside down in their policy. Là tại vì someone sold them a policy and they're just trả cái tiền minimum thôi. Okay? No one told them that if they do that, you're putting the future of the policy at risk. As you grow older, the cost of insurance goes up because your chances, the likelihood of you getting sick and dying is greater. So the way to combat that is to build cash value. Okay? So for some people it might work, but like I would not do a fixed, like a whole life, because it's not keeping up with your life.
right? You've got inflation. You're growing older. A lot of people, all they want to do is as little as possible. Mình cứ trả là cái minimum, thấy rẻ quá, trả cái minimum. They get in trouble. So, like for the many people that I've helped in the last 2 months, their IUL includes the terminal illness, okay? Chronic illness and critical illness protection. Terminal là like if you get diagnosed with terminal cancer, trị không được đó. You can go in there and you can take a big chunk of money out. You can do whatever you want with it. Some people travel. Some people build their family a home. You can do whatever you want. Critical illness. Maybe it's cancer, but it's perhaps treatable. Okay? You have protection for that. You can lump sum a big chunk of money for that. And you still have a death benefit. So in case something happens to you, your family still gets taken care of. And then you get chronic. Okay, chronic là cái gì? Chronic là, and I can only explain it in English, nhưng mà you have 6 daily activities. And if, because of sickness or even an accident, you can't do 2 of the 6, chẳng hạn như tự thay áo quần, tự tắm rửa, tự ăn uống, right? Tự đi dùng bathroom một mình á. See, nếu mà quý vị cần ai giúp mình trong mấy cái việc đó, 2 of those things that you can't do, then you're considered chronic. And the policies I've been helping people with cover chronic. It not only you can do a lump sum, big lump sum, take it out. You can also spread it out over years. Okay? And then trả tiền cho quý vị. You don't have to prove là quý vị trả cho bệnh viện hoặc là bác sĩ or anything. They pay you. You get the money, you do what you want with it. And then bên cạnh đó là cái supplemental income, which I think is great. Tax code. Everyone look this up nha. Nhiều lúc Lina giải thích á, and then people say, are you sure? This sounds too good to be true. Here it is. Quý vị ơi. Whoops. One. Tax code 7702. Okay? Chắc quý vị cũng nghe cái loophole. Loophole tiếng Việt nói là gì? Lina cũng không có biết nha. Loophole là it's legal, nhưng mà mình dùng, mình phải biết xài cái law, right? To drive it. Tại sao mà người giàu thiệt giàu mà họ không trả thuế bằng mình là sao? Tức dễ sợ không? Giờ là tức học máu á. It's because they know the tax laws and they take advantage of it. So anyway, tax code 7702, it allows you to invest some of your money under a life insurance policy and then take that money out in the form of income, or you can take it out as loans against the policy, tax free. Nhá. Loophole là liều lệch đó, liều lệch luật pháp. Đúng không? Phát nói sao? Loophole là lỗ hổng, sơ hở. Okay, I don't know which is correct. Nhưng mà use it to your advantage. Nhá. Ai mà không có tin là cái này là real, cái này là legal đó, just look up tax code 7702. Quý vị sẽ thấy. Lèo lách. Trời ơi, sao một bên là lệch, một bên là lách. Quý vị mà dạy tiếng Việt như vậy là I'm in trouble. Lèo lách luật. Okay. Rồi đó. Loophole. And so that's how. Yeah. 7702. So I'm asking you,
Would you rather put money in a place where you can grow it, tax deferred, take it out tax free, and then get death benefit protection against sickness, all that good stuff? Or would you rather take that money and put it in an account, let it grow, and then pay taxes when you want to go use the money? And you have to wait. If you're 59 and not 59 and a half, no, don't touch that money. Yeah. Next time I will do a comparison. 401k, IUL. So if you already have it, take a look at it. Rất là nhiều người đã có life insurance rồi. And I said, I'm happy to look at it. Let me see what you have. I have a friend. I'm helping her this week. The life insurance policies, she có hai cái, một cái cho người mẹ, một cái cho her. Okay? Hers, nếu mà she get out bây giờ, cái cash value có chừng vài ngàn. So I said, let me see the illustration they showed you. So she showed it to me. And the illustration said, after 5 years, là đáng ra đó là she phải có là mấy chục ngàn trong đó. Nhưng mà thực sự she có 8.000. Quý vị đừng có để cho một người agent họ show cái số rất là cao, mình nhìn rất là đẹp, mình thấy mình thèm. No. Cái illustration phải là realistic. So the illustrations that I run for you are conservative. Thà như vậy, mai mốt thị trường lên, quý vị sẽ mua trà tặng cho Lina. Chứ mình hứa đâu trên trời, and mai mốt quý vị thất vọng sao? Not good. Rồi cái policy của người mẹ phải là trả suốt đời, còn sống còn trả. Nhưng mà khi mà bà đến 80 mấy tuổi đó, là bà đã trả vô trong cái hợp đồng nhiều hơn cái tiền tử luôn. Nó không có make sense. So I have to change that for them and help them so that it helps them. Chứ bây giờ cái insurance policy đó nó thật sự là nó tốn tiền thôi. Thà mình lấy cái tiền đó mình đi làm something else, right? So remember to look at your policy. I'm happy to help you look at it. And if they gave you an illustration, go back and look at it. Nếu mà quý vị mua được 5 năm rồi, hoặc là 8 năm rồi, quý vị coi lại cái illustration. Hồi trước họ nói là sẽ như vậy, nhưng mà bây giờ thực sự ra sao? Okay, see how far off you are. Some people they say they không có biết là cái người mà agent bây giờ ở đâu hết. Nhiều người không có biết cái policy ở đâu luôn. Take it more seriously, quý vị ơi. Find it, okay? And I'll help you look through it. Rồi, I will, like every year, I'm going to sit down with my clients and go over it. Nhớ, mình sẽ coi lại, okay, last year, Lina làm cái illustration, là cái tiền của chú bây giờ là phải là như vậy nè. Bây giờ mình coi thực sự nó ra sao? Mình cần thay đổi gì không? Chứ nếu mà quý vị mà get it and forget it, you have no control. Rồi đến cái ngày, maybe 10 năm sau, 15 năm sau, quý vị nhìn lại, you've lost money. Rồi tự nhiên, insurance company nó gửi bill, nó nói là quý vị phải trả nhiều hơn, premium tự nhiên cao hơn. Tại sao? So we want to avoid those problems. You need someone to structure it correctly. Okay? Structure it correctly. Nhưng 401k là company sẽ cho mình nữa đó chị. Yeah. Yes. Bởi vậy Lina khi nào cũng nói, nếu mà hãng của mình mà match á, nếu nó match 3% thì quý vị contribute 3%. Còn đây á, nhiều người contribute 10%, hãng nó match 2%. Mà khi mà sở làm mà nó match cho quý vị là quý vị biết là nó đang làm gì không? Nó đang là
they move the tax liability to you. Okay? Nó match cho quý vị. Nó được write off, nhưng mà quý vị còn phải trả tiền nơi cái tiền đó nữa. Trả tiền thuế đó. It's good for the employer. Okay? And it's good for some employees. Nhưng mà really, you have to look at it, make sure it makes sense, and it should be a piece of the puzzle. Okay? Remember the pie? Pie. Người Việt mình không có pie ha. Những cái miếng bánh gì đó, nhưng mà no. Nhưng mà cái bánh, okay. One slice là một cái miếng bánh thôi. No. You have to look at the whole thing. And you have to have a whole thing. Lots. To fill up the pie. Because if all you're doing is 401k and that's it, likely not enough. So think about when you want to retire. This is what I'll do for you. I'm going to help you. Hôm nay nói chuyện với cô đó, Lina hỏi, thì bây giờ em muốn khi nào em retire? And she said, I don't know. Chưa có nghĩ đến. Rồi she suy nghĩ, so, and then she said, 60? 60? Còn 8 năm nữa thôi. I said, oh, you'll have 8 years. You know what she said? Really? Mình nhiêu tuổi mình không nhớ luôn. So, when is the best time? When is the best time for insurance? Yesterday. Can you go back to yesterday? No, you can't. No, you can't. Thì sao? You're never going to get any younger, and chances are you won't be any healthier than you are right now. Age and health, two very, very big factors in insurance. So, very briefly, for people who don't understand, like an IUL, how do you invest? The cost of insurance nhá, là trong cái premium của mình á, mình có cái cost of insurance. Cái tiền đó là hãng bảo hiểm, nó cần cái tiền đó để nó lo cho nó bao cái tiền tử cho quý vị, nó bao cái tiền mà khi mà quý vị bệnh á, okay? And administrative cost, everything nó tính trong đó rồi. Cost, có thể cost là cho 300 đồng đi, nhưng mà mỗi tháng quý vị max funded, mỗi tháng quý vị bỏ 700 vô, thì mình dư bao nhiêu? Dư 400 phải không? Thì mình lấy cái 400 đó mình invest. Thị trường lên mình lên, thị trường xuống mình không có xuống với thị trường. That's the beauty of 0% floor. Okay? So that's how we do it. Và tại vì nó trong cái hợp đồng life insurance, chính phủ không có bắt mình là phải trả cái tiền thuế trong cái tiền income đó. Nhưng mà it has to be structured correctly. Yeah? Has to be structured correctly để mình, như là mình wring it out, mình vắt ra, như là vắt nước khi mà, it's like when you wash a towel, you wring the towel, try to get as much water out as possible. You do it right, okay? So that you're still protected, but you're getting the most money you can from your investment. Một người nói em invest thấy cũng ok. Yeah. Nhưng mà rất là nhiều người là mất tiền. Năm vừa rồi em ok không? Vũ, năm vừa rồi em sao? Em invest chỗ nào và nó sao? Hi Lena, is IUL post-tax or pre-tax? Post-tax. Because if it was pre-tax, then it's kind of like a 401k. You cannot escape the tax. Anything that is pre-tax, you have to pay taxes down the road. And everyone has a bucket of that. Okay? Almost everyone has that bucket of taxable income. Nhưng mà họ sợ, họ không có muốn trả thuế, bây giờ họ hoãn lại. Rồi mai mốt, cái số tiền nó grow. Khi lấy ra phải trả thuế, tự nhiên nói, ủa? What do you mean, ủa? You're supposed to pay taxes. Right? Mình đừng có vì mình muốn save một vài trăm đồng tiền tax ngay bây giờ,
để mai mốt mình phải trả nhiều hơn. Nó không có make sense. Okay? Chỉ có tiền mới bị mất tiền. Đúng. So it's post-tax money. Post-tax money. And that's how you can get it out tax-free. You've already paid money. Yeah. Vũ nói là tính ra cũng lời. Really? Okay, tell me right now, what did you invest in? Nói nghe coi. Tại vì nếu mà khơi nói là tôi lời, không ai tin được đâu đó. So tell me, what did you invest in mà tính ra cũng lời? I want to hear it. I want to hear it. Is there a way to invest the cash value? Hạnh sao đang nói tiếng Anh ngon lành tự nhiên nó ra cái gì đâu vậy? Là sao? Okay, so one thing we know for sure là như vậy nha. Okay? Everyone's situation is different. If all you have is a hammer, everyone say it. If all you have is a hammer, everything looks like a nail. If all you have is a hammer, everything looks like a nail. I love that saying now. Hồi trước khi ông xã Lina cứ use cái saying đó. I hate it each time nghe nói. It sounds so funny. Nói, I don't like. Nhưng mà now I understand it. I totally love it. So don't go to someone who just has a hammer. Okay? Is there a way to invest the cash value from... Nữa Hạnh ơi, you don't make sense again. But anyway, Hạnh, I think that you have my email. You can ask me, and so I can try to figure out what you really mean. Okay? Okay. So that's the lesson for tonight. That's the lesson for tonight. If you need help, okay, linawin.net, không phải là cam or com, linawin.net/money. Hoặc là nếu mà quý vị quên cái money á, and I don't know how, linawin.net, and on top you see money, click on it. Here's another thing. If you want me to help you, you have to give me information. Nếu mà bây giờ mà quý vị hỏi Lina là bây giờ cái tiền tôi trong 401k tôi muốn roll over làm I need to know a lot of things. Cái 401k đó là mình đang làm chỗ đó hay là sao? Hay là cái tiền 401k đó là từ cái former employer, cái sở làm khác, mình qua đây. Nếu mà quý vị có 2 cái 401k từ cái chỗ cũ, chỗ mới, mình nên làm gì? That's important. Right? Nếu mà đã có 401k rồi, cứ nên làm IRA không? Và giữa IRA với là IUL, tại sao mình không có đi với IRA? That's easy. IRA, age restriction, 59 and a half trở lên. Rồi sẽ có RMD, Required Minimum Distribution. Bắt buộc là phải lấy ra. Nhiều người họ không có muốn lấy ra tại vì họ không có muốn trả tiền thuế. Rồi lại bị phạt nữa, 10%. Okay? IRA không có tiền tử, tiền bệnh. IRA có thể xuống với thị trường. IUL protected. Mình không có mất được. There are a lot of reasons why I would choose IUL all day long. And quý vị biết không? Nhiều người họ hiểu được cái concept rồi đó. Họ nhìn vô là bây giờ họ thấy rõ ràng. You know what they do? More than one policy. Rồi nếu mà quý vị cái tiền lương mình mà 100.000 trở lên đó,
Nó có cái loại IUL mà 3-to-1 matching called Kaizen. Okay? Sướng lắm. Mình mua nhà, mình vay tiền nhà băng để mình mua cái nhà lớn hơn. Mình mua xe, mình vay tiền nhà băng để mình mua cái xe nó ngon lành hơn nhé. Then why not lấy cái tiền nhà băng đó, mình mua cái IUL để cho cái amount nó lớn hơn. Rồi từ trong đó, mình lấy tiền ra tax free. Mình dùng tiền nhà băng để mình ăn tiền lời, rồi mình lấy ra không trả thuế. And the people who have the money, I know people who have 3 or 4 of these policies. Nếu mà mình dùng cái tiền riêng của mình thôi á, có thể là mình không có khả năng để mua một cái policy 1 triệu, 1.5 million, 2 triệu đồng. Nhưng mà nếu mà mình lấy tiền nhà băng được đó, you will be able to get it. And then you can get that money out tax free. Sounds great, right? Và tại sao nhà băng nó dám? Because it's safe. Because it's backed by the life insurance policy. Okay? Quý vị trả premium 5 năm thôi. Trong cái 5 năm đầu á, quý vị trả tiền premium, nhà băng cũng trả, bên cạnh mình nhà băng cũng trả nữa. Nhưng mà quý vị trả 5 năm thôi. Sau đó, nhà băng nó trả phần của nó trả phần mình luôn. Không phải nó trả 3 lần, quý vị trả 1 lần phải không? Rồi cái số tiền đó, now it's big. And now you're earning compounded interest on a big chunk. Rồi khi mà nhà băng nó vào, nó rút cái tiền nó ra đó, cái tiền interest mà you pay for that, 3 something, maybe 4%. Nhưng mà cái tiền lời mình ăn theo cái index, cái market, thị trường. And 0% floor. See, so it's very safe for the banks. That's why banks love it. Banks love it. So anyway, that's Kaizen. And that's another video. So thank you so much for watching tonight, everyone. I hope that you learned a little bit of something. I hope that có thể là trước đây quý vị nghe cái chữ life insurance là mình ghét. Trời ơi, mình ghét rồi, không có muốn nghe nữa. I hope if you understand it, đáng ra là quý vị nghe, quý vị phải là, oh, tell me more. Oh, khi mà mình hiểu rồi đó, learn to use the system. Okay? Bởi vậy, mình đừng có là ganh tị với mấy người giàu. Họ giàu, họ làm tiền ra quá trời mà họ không có trả thuế. Còn đây mình, trời ơi, phải không? Tiết kiệm đây, tiết kiệm đó. Cuối năm trả tiền thuế nữa. Tức lắm. You know who you should tức? You should be mad at yourself for not finding better ways to make your money. So let's do it. Okay, everybody, let's do it. 2023. This is your year. This is my year too. This is yours and mine. Vậy đấy. Make 2023 your year. Take control of your finances. Protect your life, protect your family. Okay? Thêm một lần nữa, năm mới cho quý vị sức khỏe dồi dào. And sức khỏe mình có, sau đó tiền vô như nước mình mới enjoy được. Chứ nếu mà tiền vô như nước mà không có sức khỏe cũng là như không. Nhưng mà có tiền phải có tình nữa, right? So I wish you love too. So health, happiness. Love với money là nó trong cái happiness nó bao rồi. Okay, that's it. Happy New Year, everyone. Yes, I will also talk about living trust and will. Very important. So many things to talk about. That'll be another time. I love you. Happy New Year, everyone. Hope. Okay? Hope. If you don't have it, I'm going to give you some. Bye, everybody. Happy New Year.